Và như chúng ta đang biết là phương Đông và phương Tây luôn tồn tại những sự khác biệt. Và trong đó thì khi mà Covid đến và người ta ứng xử với Covid cũng có những sự khác biệt. Và trong tập này chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về điều đó nhé. Ok. Chào các bạn, và đây là một buổi sáng thứ Sáu tại sân trường của mình. Và các bạn cũng thấy là không khí khá là vắng vẻ đúng không? Và các bạn chắc có lẽ cũng biết là tình hình dịch bệnh của Đài Loan vẫn tiếp tục là có sự nguy hiểm. Và mình sẽ cập nhật một xíu về cái thông tin về Covid Đài Loan cho các bạn trong thời điểm này, đến thời điểm này một xíu ha. Thì đến thời điểm này thì cái số lượng ca mắc của Đài Loan thì khoảng 9.974 ca, và trong đó thì có 1.143 ca là nhập cảnh và 8.778 ca là ca của người địa phương. Nếu như so sánh với tỷ lệ của người Việt Nam và người Đài Loan thì chúng ta sẽ thấy rằng là đây chính là một trong những cái tỷ lệ khá là cao, bởi vì ở Đài Loan thì khoảng 23 triệu người, còn ở Việt Nam thì chúng ta sẽ nhiều hơn như thế đúng không? Và cái số lượng ca thì cũng có lẽ là ít hơn. Như vậy thì với cái số lượng ca ở đây nó cũng rải khắp ở các thành phố luôn các bạn. Đặc biệt rất là nhiều ở khu vực Đài Bắc và Tăng Bắc. Và nếu như bạn mà phải làm việc đi đến khu vực này thì bạn cần phải chú ý nhé. Và tất nhiên là ở đâu cũng trong các thành phố khác cũng tương tự như vậy. Và để bạn theo dõi thông tin thì tùy. Bạn có thể theo dõi một số trang thông tin. Nếu như bạn có tiếng Anh thì bạn có vào Taiwan News chẳng hạn. Taiwan News cũng là một trang đáng tin cậy đúng không? Hoặc là vào trang của CDC đúng không? Là trung tâm kiểm soát dịch bệnh. Đấy cũng là cái thống kê rất là mới luôn. Hoặc là bạn xem cái kênh truyền hình tiếng Việt của người Việt ấy tại Đài Loan, và chúng ta sẽ có cái thông tin này. Mình sẽ để thông tin trên video cho các bạn xem nhé. Ok. Và chúng ta sẽ bắt đầu với việc nhận diện đâu là phương Đông, đâu là phương Tây. Và thông thường thì đối với sách tiếng Việt thì chúng ta lại không có nhiều sách để nói về cái điều này. Có nghĩa là nhận diện giữa phương Tây và phương Đông khác biệt về mặt địa lý như thế nào, hay nói cách khác rõ ràng về mặt địa lý ra sao. Và khi đó thì mình tìm đến với những cái tài liệu tiếng Anh, thì ở đó người ta sẽ chia sẻ với hai nội dung cơ bản. Đó là khi mà người ta đề cập đến phương Tây thì người ta đề cập đến đó là châu Âu, Mỹ, Canada, hay là còn nói là Bắc Mỹ, và tất nhiên bao gồm cả đó là Australia và New Zealand. Còn phần phương Đông thì người ta đề cập đó chính là châu Á như là một đại diện. Vậy thì đấy chính là phương Đông và phương Tây. Tập ngày hôm nay thì chúng ta sẽ nói một xíu về Covid. Nhưng mà Covid trong sự nhận diện giữa phương Tây và phương Đông, sự khác biệt ở đó là gì? Người phương Tây và người phương Đông sẽ có những cái phản ứng như thế nào trước cái tình hình Covid. Và chúng ta sẽ bắt đầu đi từ khi Covid bắt đầu cho đến thời điểm hiện tại để xem sự khác biệt của phương Tây và phương Đông như thế nào nhé. Ok, chúng ta sẽ bắt đầu. Điều đầu tiên mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là tốt khoe xấu chè. Nếu như ở phương Đông thì thường là như vậy đúng không ạ? Chúng ta sẽ nói là đó là đẹp nét, đẹp nhà, rồi đẹp làng xóm. Và người ta còn có câu là đừng vạch áo cho người xếp lưng, với những cái mục đích như trên. Vậy thì đối với phương Tây thì sao ạ? Thì ngược lại một xíu, đó là những cái gì xấu thì người ta phải khoe ra để mà sửa chữa và để sửa đi những lỗi lầm đó. Còn phương Đông thì là như vậy. Trong trường hợp mà chúng ta thử đặt câu hỏi thử xem là nếu như trường hợp mà tại Vũ Hán vào thời kỳ mà mới xuất hiện Covid và thông tin được chia sẻ rất là rộng rãi và rất là minh bạch, thì chắc có lẽ là thế giới có một cái sự chuẩn bị tốt hơn không? Đó cũng là câu hỏi dành cho các bạn, đúng không?
Và điều thứ hai mà mình muốn nói đó chính là văn hóa cộng đồng. Thì với văn hóa cộng đồng thì gắn liền với phương Đông, còn phương Tây thì là chủ nghĩa cá nhân. Thì đối với văn hóa cộng đồng thì là có một điều rất là tuyệt vời, đó là khi mà cộng đồng hay là nhà nước đưa ra những quy định, những chuẩn mực thì thường là sẽ gắn liền với cái sự tuân thủ của hầu hết tất cả các cộng đồng đó. Ai đi ngược lại thì dường như bị xã hội hay là bị cộng đồng đó lên án, đúng không ạ? Vậy thì khi mà Covid diễn ra thì dường như tất cả mọi người trong xã hội đều gọi là tuân thủ hay là thực hiện theo cái quy định đó. Và việc thực hiện giãn cách xã hội này, đúng không? Đóng cửa trường học này và một số các hoạt động khác phục vụ cho việc là giảm thiểu tối đa các ca mắc Covid thì được thực hiện rất là tốt tại phương Đông. Ngược lại đối với phương Tây thì sao ạ? Với chủ nghĩa cá nhân, người ta đòi hỏi một xã hội tự do và quyền tự do cá nhân. Vì vậy việc mà giãn cách xã hội, thực hiện giới nghiêm hoặc là đóng cửa những cái sự kinh doanh hoặc là những cái đóng cửa trường học vân vân thì đó quả là một cái điều khó khăn, đúng không? Sự khác biệt thứ ba mình sẽ chia sẻ với các bạn đó chính là về văn hóa đeo khẩu trang. Thực ra đối với phương Đông thì đây chính là một trong những cái điều mà chúng ta dễ dàng nhận thấy, đúng không? Có rất là nhiều người đeo khẩu trang. Nó không phải là bắt đầu từ khi Covid có thì mới đeo khẩu trang, mà khi trước đó đã có rồi. Bởi vì khu vực này thì thông thường chúng ta sẽ nói là gì ạ? Thường là người ta sẽ bảo vệ cái nhan sắc của người ta. Hay nói cách khác là ví dụ giả sử như tại Việt Nam chẳng hạn, những cô gái đi ra đường thì giống như ninja vậy, bịt kín mít luôn, đúng không? Trong đó có khẩu trang, và đó chính là bảo vệ cái vẻ đẹp. Cái thứ hai nữa là bảo vệ sức khỏe, gắn liền với việc là một số thành phố thì sẽ có cái sự ô nhiễm nặng, hay nói cách khác là hiện tượng sương mù ấy, nhưng thực sự nó không phải là sương mù mà đó là sự ô nhiễm. Thì người ta đeo khẩu trang dường như là một cách để bảo vệ. Và đồng thời nó cũng chính là một trong những tạo một cái sự xu hướng, đó là fashion. Chúng ta còn nhớ đến một cái thời kỳ mà người Hồng Kông người ta đeo khẩu trang theo kiểu Hello Kitty các bạn. Thì đấy cũng là một trong những cái dạng fashion. Và tất cả cái điều đó để cho thấy rằng là nếu như đeo khẩu trang là một nét văn hóa, ai bước ra ngoài đường mà không đeo khẩu trang á, mà đặc biệt trong thời gian Covid thì bị xã hội sẽ dường như sẽ lên tiếng. Và đấy chính là một trong những cái điều tốt để mà có thể giảm thiểu cái ca mắc Covid, đúng không? Còn ngược lại đối với phương Tây thì sao ạ? Người ta không quan niệm đó chính là bảo vệ vẻ đẹp, đúng không? Sắc đẹp. Người ta nói là da trâu thì nhìn lâu mới đẹp thì sao ạ? Thì vậy thì chúng ta mới nói rằng là thực sự mà đeo khẩu trang thì người ta không cần thiết. Và đặc biệt là thêm nữa là có một số người lại phản đối về cái điều đấy và xem cái việc đấy coi như là một cái bài trừ cái việc đấy coi như là bệnh hoạn. Và một số người là tấn công những con người đeo khẩu trang trên đường phố, đặc biệt là một cô gái Đài Loan du học sinh thì đã bị tấn công trên đường phố tại New York. Đấy cũng là một trong những cái sự việc mà chúng ta thấy là người ta lại không hoàn toàn đồng ý về cái việc này, đúng không ạ? Đấy, và cũng là có thể là một nguyên nhân để mà cái lượng ca nhiễm Covid nó lại càng tăng lên, đúng không? Điều thứ tư mình muốn chia sẻ đó chính là văn hóa trọng tình cảm ở phương Đông và trọng lý trí ở phương Tây. Trong điểm này thì chúng ta sẽ bắt đầu từ khi mà Covid xảy ra nhé. Khi mà Covid xảy ra ở Vũ Hán thì dường như rất nhiều nước đưa công dân của mình quay trở về nước. Ngay cả phương Tây và cả phương Đông đều có cả. Chúng ta có Mỹ, có Anh và một số nước khác đưa công dân của người ta về. Và bên phương Đông cũng tương tự như vậy. Và xuyên suốt quá trình mà Covid thì chúng ta thấy thì dường như trong cái giai đoạn đầu thì có, nhưng giai đoạn sau thì dường như người ta dừng hẳn. Tuy nhiên thì chúng ta sẽ lấy ví dụ như là ở Việt Nam chẳng hạn, thì người ta có khá là nhiều cái chuyến bay đón công dân của mình quay trở về. Đặc biệt là những du học sinh từ những nơi khác nhau, từ nhiều đất nước khác nhau quay trở về Việt Nam. Và đấy là một trong những cái điều rất là tốt, đúng không? Bởi vì ở quê nhà người ta vẫn có nhiều người mong đợi. Và đặc biệt hơn, tức là có sự chăm sóc và sự đồng ý để quay trở về. Nhưng mà đâu đó nếu như chúng ta chấp nhận quay trở về, đồng ý cho sự quay trở về đó, thì vẫn có một cái sự tiềm tàng nào đó về rủi ro, về bệnh tật có sẽ xảy ra, đúng không ạ? Đấy, nhưng mà chúng ta vẫn có một cái gì đó xử lý rất là tình cảm, đúng không? Điều thứ năm mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là văn hóa về thời gian. Và cái thứ hai đó là cách thức đối mặt với sự việc. Thì đối với văn hóa về thời gian thì chắc có lẽ các bạn cũng biết đó là người phương Đông thì chúng ta thường hay có giờ câu su, đúng không ạ?
không phải là trong công việc không, mà ngay cả trong cuộc sống cũng vậy. Còn đối với người phương Tây thì đúng giờ dường như là một phép lịch sự trong công việc và trong cuộc sống của họ. Còn thêm một nội dung mà mình muốn nói, đó là sự đối mặt với sự vật, sự việc thì như thế nào, hay nói cách thức đối mặt với sự việc như thế nào. Thì người phương Đông thì thường chúng ta thấy là đó là cư dân nông nghiệp và định cư định canh. Và người ta thường hay gọi là trong trời, trong đất, trong mây, trong mưa, trong nắng, trong ngày, trong đêm, trông cho chân cứng đá mềm, trời yên bể lặng mới yên tấm lòng, đúng không ạ? Người ta lo sợ trước những nghịch cảnh và đặc biệt là những cái tai họa của thiên nhiên. Còn đối với người phương Tây thì hơi ngược lại một xíu, thì người ta lại là gì ạ? Là dân định cư, xin lỗi, là dân di cư, du mục, di cư du mục. Thì vì vậy mà người ta dám đối mặt với thiên nhiên và dám đối mặt với thử thách. Vì vậy mà rất nhiều những phát minh sáng chế và những cái khoa học kỹ thuật, thành tựu khoa học kỹ thuật được tạo ra ở đây. Và đó cũng là một trong những lý do của sự phát triển của phương Tây. Còn giờ đây thì chúng ta sẽ thấy đó chính là nếu như trước kia tình trạng của Covid tại khu vực phương Tây thì chúng ta sẽ thấy trầm trọng vào khoảng tháng 3 năm 2020. Thì các bạn sẽ thấy là gì ạ? Là đó là cái thời kỳ rất trầm trọng. Nhưng bây giờ thì sao ạ? Covid xảy ra một khoảng thời gian dài và người phương Tây đã tập trung để tạo ra vaccine và có vaccine thành công. Dường như nhiều nước đã làm được điều đấy, và họ đã tiêm phòng cho những người dân của mình và sẵn sàng để có thể đi lại và không cần mang khẩu trang. Còn phương Đông thì sao ạ? Chúng ta vẫn còn đâu đó. Vậy thì đấy chính là điều mà chúng ta đang nói trong cái cách thức mà chúng ta sử dụng thời gian, cũng như là chúng ta sẽ đối mặt với sự việc như thế nào, đối mặt với nghịch cảnh ra sao. Như vậy là 5 điều mình chia sẻ trong video clip lần này, cho bạn thấy là cái góc văn hóa có thể ảnh hưởng đến những cái sự cư xử hay là cách thức mà phản ứng với Covid như thế nào. Và đặc biệt là chúng ta sẽ thấy có những điều tốt và có những điều chưa tốt, đúng không ạ? Và điều đó là do góc nhìn của chúng ta thấy điều đó như thế nào, ra sao. Bạn thì cho rằng ở phương Đông tốt hơn hay là ở phương Tây tốt hơn? Và đặc biệt là trong một tương lai gần thì bên nào sẽ xử lý cái công việc này tốt hơn, hay là ứng phó với Covid tốt hơn? Hy vọng là bạn sẽ comment bên dưới và sẽ chia sẻ những cái quan điểm của bạn nhé. Và tất cả mình muốn nhắn gửi các bạn, mọi thứ chỉ là tương đối. Một điều tuyệt đối duy nhất là mọi thứ chỉ là tương đối. Nó là góc nhìn và đó là chia sẻ. Hy vọng các bạn sẽ like, share và subscribe kênh Mr. King Official.